các đồng chí, như tiêu đề các bạn đã thấy ở dưới, hôm nay mình sẽ nhuộm tóc của mình. Và đây chính là thuốc nhuộm Hello Bubble. Mình sẽ chọn màu là màu Mermaid Green hay là ánh xanh lá cây. Nhưng trước tiên muốn nhuộm được cái màu đó thì tóc mình cần phải có một cái nền sáng hơn nữa. Ta-da! Đó là mình mua thêm một loại primer của hãng này luôn, và người đại diện chính là Rose. Như các bạn thấy thì hãng nói là thuốc nhuộm này sẽ được cái màu này, và mình hoàn toàn không tin nó. Điều quan trọng là khi bạn dùng loại primer tóc này thì tốt nhất là tóc bạn đã từng được tẩy rồi, hoặc là đã có nền sáng, hoặc là có một nền màu sẵn. Thì đây hiện tại tóc mình là đã có một nền nâu sẵn rồi, và mình muốn đổi nó. Thì nếu trên hợp nếu đúng trong điều kiện lý tưởng trên hợp thì nếu để 30 phút thì mình sẽ được cái màu vàng này. Nhưng cái shop mà bán mình mua thuốc nhuộm này thì họ có ghi chú là nên để 1 tiếng đồng hồ khi dùng cái loại primer này. Mà mình thì sợ rụng hết tóc, cho nên là mình phải để thời gian trung bình là 45 phút để xem như thế nào nhé. Chúng ta sẽ có một tờ hướng dẫn. Rất may mắn là có song ngữ Hàn và Anh. Gói form color này cùng với, nói chung là mình sẽ dùng hai cái gói này đổ vào cái bình này và sau đó lắp. Thì chúng mình sẽ có, nó sẽ cho mình một cái áo choàng như thế này đây và găng tay. Bình thường là chúng ta sẽ chạm như thế này và bắt đầu cái công đoạn lấy tóc thôi. Bây giờ là 9:30 tối và mình sẽ để 45 phút là sẽ tầm 10:15. Chờ đợi kết quả nhé. Ok, vậy là sau 2 lần đắp thuốc thì tóc mình đã ra màu này đây. Không có mong đợi gì nhiều, nhưng mà nói chung là tổng thể thì lên màu cũng đều và ổn hơn để cho ngày mai nhuộm. Bây giờ thì đã buồn ngủ quá rồi, chứ bây giờ mình sẽ đi ngủ thôi. Hẹn gặp ngày mai nhé. Ok, I'm up. Xin chào, ngày thứ 2 và chuẩn bị áo giáp sẵn sàng để tiếp tục. Đây là một trong 3 màu mới. Thì mình lựa màu Mermaid Green là màu ánh xanh lá cây. Ngoài ra thì hãng sẽ có màu mới là màu hồng ba lê và màu xanh twinkle. Nhưng mà mình thấy cái màu xanh twinkle này coi như rất nhiều review ở trên YouTube. Thì mỗi lần các bạn ấy nhuộm ra là ra màu tím rất là đẹp, tím pha hồng chứ không phải là màu ánh xanh, cho nên mình không biết tại sao nó gọi là màu xanh twinkle. Còn về màu Mermaid Green này thì mình coi, nói chung là mình coi 8 tỷ cái review thì là ra 8 tỷ cái kết quả khác nhau. Cái việc chính xác nhất nếu muốn biết cái màu này lên tóc mình như thế nào thì chỉ có là phải tự thử mà thôi. Thì hôm nay mình sẽ quyết định là chơi lớn. Thì như các bạn thấy ở đây hãng có để màu sẽ ra theo từng loại tóc. Thì mình thấy review á, thì có nhiều bạn nó sẽ ra màu đen và hơi ánh xanh lá cây một chút, và có những bạn thì nó sẽ ra màu xanh lá cây hẳn luôn, chứ nó sẽ không có được cái màu như trên hộp. Và chắc chắn là những cái màu này là không bao giờ có thể trở thành hiện thực được. Mình review lại về cái primer này một chút. Thì thứ nhất, về độ khô tóc, tóc mình hoàn toàn không hề bị khô, và mình chưa hề sử dụng đến cái lọ
lọ dầu dưỡng, cái tuyết dầu dưỡng của hãng kèm theo trong đây. Và độ lên màu thì nếu mà mình nhìn theo cái thang màu này thì mình thấy tóc mình lên được cái màu theo hãng là sau khi để 20 phút thì sẽ lên được, và trong khi mình để tận 1 tiếng rưỡi. Và phần chân tóc của mình lúc ban đầu thì mình có phần chân tóc đen, và bây giờ thì nó hơi xám màu một chút. Còn so với cái phần ở hai bên mai thì hoàn toàn là không lên màu nổi. Thì nhìn chung đây sẽ là một sản phẩm mà dành cho những bạn tóc vốn dĩ đã sáng sẵn hoặc là đã có nền sẵn rồi thì hãy dùng sản phẩm này. Còn không thì các bạn phải dùng một sản phẩm khác có tính tẩy mạnh hơn một chút. Mình sẽ bắt đầu với em này. Và cũng như hộp primer, chúng ta sẽ có một lọ thuốc nền gói hóa chất, 2 gói hóa chất cùng với một gói dầu dưỡng, và cũng như là một bộ kit. Wow. Đối với cái loại primer thì mình hoàn toàn không bị châm chích da đầu hay là có những cái phản ứng phụ gì cả. Thì theo cái chỗ mà bán cho mình á, thì họ gọi cái đây là loại thuốc nhuộm thảo dược, cho nên là thành phần khá là lành tính. Mùi hương cũng rất là dễ chịu, không có dính mùi ammoniac như những cái loại thuốc tẩy, như những cái loại thuốc nhuộm hóa học. Vậy là hiện tại đã xong nửa phần đầu và mình vẫn còn rất là nhiều thuốc ở trong bình, nên mình sẽ để thuốc này 30 phút và mình sẽ làm đợt tiếp theo là 20 phút để xem kết quả như thế nào. Và như thời gian dần trôi thì mình thấy tóc mình đã bắt đầu sậm màu lại và đã mất đi cái màu nâu sáng. Còn dư rất là nhiều thuốc các bạn, rất là nhiều, chắc cả được một đầu tóc ngắn của mình nữa. Thì thấy là hãng nói là đối với tóc dài thì nên dùng 2 lọ, nhưng mà mình thấy nếu mà độ dài của mình mà gấp 3 lần lên thì dùng 1 lọ vẫn ổn. Chừng nào trường hợp tóc dài mà chấm mông á thì nó mới khác thôi, chứ hiện tại tóc dài mình nghĩ tóc dài ngang vai là vẫn dùng 1 lọ vẫn ổn, không cần tới 2 lọ đâu. A few moments later. Ok, và final thoughts ở đây thì sau khi mình nhuộm 2 lần và cũng như đợi tổng thời gian là tầm 1 tiếng 15 phút thì đây là kết quả sau khi sấy tóc xong. Hãng có nói là khi các bạn đã gội xong thì phải sấy tóc liền để giữ màu lâu. Có thể là nhìn qua camera các bạn sẽ thấy đây là tóc mình nó đen thui trở lại luôn rồi, nhưng mà nếu mình nhìn ở ngoài mà nhìn kỹ á, thì tóc mình được ở mức độ số 3 này, có nghĩa là ra đúng màu mà hãng nói, thì thật sự là khá là bất ngờ.
Tuy nhiên những cái phần tóc mà mỏng hoặc là những phần tóc mà bị cháy á, thì nó lại ra một cái màu là màu xanh rêu. Thì suy ra hiện tại đầu của mình nó đang có hai màu, là một là cái màu xanh thẳm này và ánh lên xanh rêu. Vậy kết luận chung là mình đánh giá dầu Hello Bubble này là khá tốt, và với vừa với giá tiền tầm 185.000 một hộp thì đã có được một cái bộ tóc này, và hiện tại là mình còn dư rất là nhiều thuốc, rất là uổng các bạn, mà không biết làm gì với nó bây giờ. Về phần thuốc này thì nó khô hơn cái loại primer, này, và khi mà mình nhuộm 2 lần xong á, thì tóc mình rất là khô, và mình phải cứu trợ gấp ngay bởi cái gói dầu dưỡng của nó, nhưng mà cũng không xi nhê gì, và sau đó mình phải dùng thêm serum dưỡng để cứu tóc kịp thời, chứ nếu không là chắc nó khô, nó rụng hết. Vậy đây là kết quả, và mình sẽ để tóc này sau 1 tuần và quay trở lại với các bạn là xem cái độ pha màu của màu tóc như thế nào nhé.